Oh my god. Cái gì đấy? Cái gì vừa động đây nhỉ? Oh my god. Cái gì đấy? Oh my god. Quay không? Spiderman! Spiderman! Anh cứu ơi! Ở bên kia kìa! Còn gì? Ôi ôi! Cái xe à? Ôi nhà bên còn chưa được! Bắt đầu tấn công rồi! Các bạn đi ra tôi nào! Come on! Có vũ khí đi! Anh nhau! Có vũ khí đi! Có vũ khí đi! Nhanh lên! Đừng quay đâu! Ở bên đây! Đâu đây này! Ở đây này! Ôi! Đây này! Ôi! Chúng tôi rồi! Nhanh lên! Nhanh lên! Come on! Ở trong này! Còn đây rồi! Nó mặt nó kinh lắm! Nó tấn công tôi! Nó vừa nó kéo mất ra! Mất cái túi của tôi rồi! Xâm như nào? Vào cứu tôi mày! Cái gì kìa? Cái gì kìa? Cái gì kìa? Mày! Chúng ơi! Đâu đâu? Come on! Sao rồi? Rồi! Cái gì không ơi? Sao rồi? Cái gì đây? Cái gì đây? Chúng ta đi! Hai chúng ta không có làm gì đâu. Hãy để tôi nha. Ôi cái này. Come on. Con cầm lên, con vào. Come on. Come on. Cô lên. Cô lên. Cô lên. Chạy đây. Sao đây? What is it? Bạn đừng lo. Con này to nó khỏe quá. Bạn đây. Bạn đây. Để cho nó bay kìa. Bạn đây. Ra đây, có bạn kìa. Come on. Bạn đây. Bạn đây. Đây tôi à. Bạn đây. Come on. Bạn đây. Ôi ok. Ôi ra. Bạn đây. Gol. Các bạn đi. Bạn đây. Ôi. Come on. Hey. Quay vật ra. Bạn đây. Come on. Hey. Hey. Come on. Ra đây. Cứu tôi với.
Ôi.